Phòng thờ Phật trong nhà bạn dù có trang nghiêm cỡ nào, mỗi ngày đều cúng dường không sót, mà tâm hạnh của bạn không theo lời dạy của Phật, thì bạn không có được gì cả. Cái có được vẫn là một thân nghiệp tội. Vì thế Phật Pháp không trọng hình thức. Nói thật lòng, Phật Bồ Tát nhìn thấy những vật phẩm cúng dường đều có thuốc trừ sâu, đều bị ô nhiễm. Đừng nói là ăn, ngay cả ngửi cũng không ngửi. Cúng Phật là biểu thị tấm lòng cung kính của chúng ta, nhưng tấm lòng cung kính thực sự chính là y giáo phụng hành, chứ không phải ở hình thức. Quý đồng tu không thể không biết điều này. Hàng ngày chúng ta cúng dường Tây Phương Tam Thánh. Dùng cái gì để cúng dường? Hoa tươi, trái cây. Phật Bồ Tát không cần mấy thứ này. Hoa tươi, trái cây là biểu thị tấm lòng cung kính, còn thật sự cúng dường là y giáo phụng hành. Nhìn thấy tượng Quán Âm thì nhắc nhở bản thân phải dùng lòng từ bi đối với tất cả chúng sanh. Một niệm từ bi này chính là cúng dường Quán Thế Âm Bồ Tát. Đối nhân xử thế, tiếp xúc mọi vật phải dùng lý trí, không dùng tình cảm nữa. Lý trí chính là cúng dường Đại Thế Chí Bồ Tát. Đấy là cúng dường thật sự. Mục đích cúng dường hình tượng Phật Bồ Tát là giây phút nào cũng nhắc nhở bản thân, lúc nào cũng dạy bản thân mình. Đấy là cúng dường thật sự. Trong nhà cúng dường Tây Phương Tam Thánh, nếu một chút tâm này cũng không có được, thì Phật Bồ Tát sẽ không ở trong nhà bạn. 5.17 Bệnh là quả báo. Có thể thay đổi được quả báo này không? Sanh tử luân hồi đều có cách thay đổi. Tật bệnh còn con lại không thay đổi được sao? Đương nhiên là có thể thay đổi được. Thay đổi cách nào? Nỗ lực tu tiện. Bạn xem trong Liễu Phàm Tư Huấn, Cảm Ứng Thiên và Âm Chất Văn có nói đấy. Thật lòng làm thiện thì nhiều nghiệp chướng, tội báo đều dần dần chuyển hết. Bạn sẽ không phải chịu quả báo. Chúng ta mong sống lâu phải khỏe mạnh. Còn sống lâu mà không khỏe mạnh thì khổ rồi. Có nhiều người phục vụ bạn đi nữa cũng khổ không nói được. Vì vậy nhất định phải dựa vào nỗ lực tu học của bản thân. Lễ lạy là nghệ thuật dưỡng sinh hay nhất. Dưỡng tâm, tâm phải tịnh. Dưỡng thân, thân phải động. Muốn sống thì phải động, không động thì không thể sống. Vì vậy, khi lễ lạy thì ngũ thể đầu địa, tức là 5 bộ phận trong cơ thể xuống sát đất. Đầu, đầu gối trái, đầu gối phải, cùi chỏ trái, cùi chỏ phải. Mỗi động tác phải làm chính xác, là một loại vận động vô cùng tốt. Lúc tôi bắt đầu học Phật, 3 năm đầu không có lạy Phật, cho rằng không cần học lễ nghi của người xưa, phải học của người hiện đại, nên rất cố chấp. Đến sau này hiểu rõ đạo lý này, thì mỗi ngày tôi lạy 800 lạy. Cách này dưỡng thân lại dưỡng tâm. Nếu thân tâm chúng ta khỏe thì lạy Phật nhiều. Mỗi ngày lạy ít nhất 800 lạy. Có thể thực sự dư pháp thì 3 tháng sẽ có hiệu quả, thân tâm khỏe mạnh. Phật thị môn trung, hữu cầu tất ứng, nghĩa là trong nhà Phật có cầu sẽ có ứng. Bạn thường thực hành lục độ Ba La Mật, gồm bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và bát nhã,
thì có cầu sẽ có ứng. Làm như vậy, cầu thành Phật có thể cầu được. Cái khó nhất, không dễ đạt được nhất trong tất cả các điều mong cầu, mà còn có thể cầu được, huống chi những điều khác. Thật chỉ là việc nhỏ nhặt, làm sao lại không cầu được. 5.18 Công đức không cần phải khoe khắp nơi, không khoe công lao. Phải biết rằng đem đi khoe thì công đức đã được báo đáp hết rồi. Tội chướng phải trừ bỏ, đến đâu cũng nói với người khác nghiệp tội của bản thân, lỗi lầm của bản thân. Người ta trách mắng bạn vài câu, chửi bạn vài tiếng, nghiệp chướng liền tiêu trừ hết rồi.